Xin chào các bạn. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn về một món rất là hấp dẫn. Đó là món đậu chiên xả đấy các bạn ơi. Đây là sản phẩm của mình. Sau đây thì mình muốn chia sẻ cách làm các bạn nhé. Thì ở đây rất là đơn giản thôi. Thì các bạn cần phải chuẩn bị đó là đậu phụ. Thì ở đây nhà mình ăn ít cho nên là mình sử dụng 3 bìa đậu phụ, 3 người ăn mà. Và một chút gia vị. Và đây là một chút ớt bột. Và một chút sốt cà chua để mình tạo màu các bạn nhé. Và tiếp đến là mình cho nước tương và dầu ăn. Và nguyên liệu không thể thiếu trong cái món đậu chiên xả thì đương nhiên là sẽ có xả, đúng không các bạn? Thì bây giờ trước hết thì các bạn đậu chiên xả thì đương nhiên là đậu mình sẽ cắt miếng nhỏ ra. Các bạn biết là đậu là một món ăn rất là thanh mát và cũng rất là tốt cho sức khỏe. Cho nên là đôi khi thì mình cũng cần phải chế biến những cái món ăn lạ miệng để mình ăn cho nó hợp khẩu vị, đúng không ạ? Thì đôi khi các bạn cứ thử đổi món xem sao nhé. Thì ở đây thì mình sử dụng 3 bìa đậu. Đấy, mình thái xong rồi. Và tiếp đến là củ sả thì bây giờ mình đập dập ra và mình thái nhỏ nó ra. Các đoạn đầu thì mình thái nhỏ, còn các đoạn sau thì mình có thể là mình tước tước cho nó dài dài ra một chút đấy. Có nghĩa là cái xả này thì tùy các bạn trang trí như thế nào cho nó hợp lý và đẹp mắt là được. Ở cái đầu này nó có cái cọng ở giữa thì ở đây mình cũng chưa cần phải thái nhỏ vội. Ở đoạn này mềm này thì mình mới thái mỏng như thế này, để chốc nữa mình xào ấy, mình xào cho nó vàng lên, sau mình cho đậu mình chiên thì rất là thơm. Và khi mình thưởng thức thì mình có thể thưởng thức được cả những cái chả này, cái xả này vào, rất là ngon. Đấy, còn cái đoạn cuối thì các bạn có thể nhìn thấy con dao mình tước như thế này. Đấy, nó sơ sơ ra thì ví dụ như là các bạn làm cái món gà rang muối ấy, các bạn cũng tước từ từ này, sau là chiên qua mỡ rất là thơm. Đấy, nếu mà nó cứng rồi thì các bạn có thể là bỏ cái xả này đi nhé. Đấy, mình thấy rất là cứng, mình sẽ bỏ đi. Đấy, còn những cái này thì mình lấy lại để mình chiên cho nó vàng lên. Đấy, bây giờ mình chuẩn bị đầy đủ các gia vị rồi. Bây giờ mình đi chiên đậu trước các bạn nhé. Ở đây chiên đậu rất là đơn giản rồi, đúng không các bạn? Các bạn có thể mình cho dầu vào này, cho nóng dầu lên, sau đó là mình cho đậu. Thì các bạn biết là đôi khi thì mình lúc mà mình cho lửa cho nó nóng lên ấy thì mình cho lửa to, nhưng khi nó mỡ nó được rồi ấy, để mình cho đậu vào thì các bạn hãy giảm lửa xuống nhé. Thì nó sẽ không bị, thứ nhất là không bị bắn, thứ hai là nó sẽ không bị bùng cháy khi mà mình để lửa to quá, rất là nguy hiểm. Nên các bạn hãy làm cẩn thận như vậy với những cái món rán dầu này các bạn nhé. Đấy, thì các bạn chiên đến khi mà nó vàng cái mặt dưới này rồi thì các bạn lật này, rất là dễ dàng. Đấy, các bạn cứ để già một chút thì các bạn lật nó dễ.
Cái rất là đơn giản thôi, các bạn thấy là khi mà mình đẻ già rồi rất là trở rất là dễ đúng không ạ? Thì các bạn là đậu rán ấy, nhiều khi mình có thể là rim cà chua cũng rất là ngon ấy, sốt cà chua ấy. Thì hôm nay mình thử chia sẻ với các bạn về cách làm cái món đậu chiên xả này xem nhé. Đấy thì cái dầu ở cái chảo đấy mình có thể chắt bớt ra, sau đó là mình chiên xả lên cho nó thơm. Các bạn như là phi hành tỏi ấy, đấy, các bạn phi nó ra già lên một chút. Thế và khi vàng rồi thì các bạn cho cái chỗ mà xả mình thái mỏng này vào. Đấy, và sau đó là các bạn cho đậu vào, các bạn đảo lên cho nó ngấm cái vị xả thơm. Và tiếp đến là các bạn, ở đây thì mình chỉ chiên bằng xì dầu thôi, vì là cái món này thì các bạn cũng đừng lên là làm mặn quá, vì cái giống đậu mà nó rán rồi ấy thì nó sẽ ngấm gia vị rất là nhiều, cho nên là các bạn hãy cho bằng xì dầu hoặc là nước tương thôi, thì nó sẽ ở cái độ mặn vừa phải các bạn nhé. Các bạn có thể cho khoảng 2 đến hơn 2 thìa nước tương là được. Và mình cho một chút sốt cà vào để mình tạo màu thôi các bạn ạ. Nếu mà các bạn có cái dầu điều, các bạn nấu bằng dầu điều ấy, thì nó tạo thêm cái màu rất là hấp dẫn. Còn tất nhiên là mình thêm cái sốt cà chua này vừa là tạo màu, vừa là thêm một cái vị của sốt cà chua nữa, đúng không ạ? Và ở đây mình cho một chút xíu ớt bột, thì đó là cái ớt Hàn Quốc, cho nên là nó sẽ cũng không cay lắm đâu các bạn ạ. Nên là chủ yếu là mình tạo màu và có mùi thơm ấy, rất là hấp dẫn. Đấy thì khi đây là xong rồi, bởi vì khi mình làm như vậy thì nó ngấm gia vị rất là nhanh. Thì các bạn có thể là cắt vài chiếc hành lá hoặc vài lát ớt tươi vào để các bạn là trang trí cho đẹp cũng được. Ở đây mình có hành lá để mình cho vào. Thế thì các bạn thấy rất là ngon đúng không? Mình cho ra đĩa để thưởng thức rồi, và khi mình ăn ấy, các bạn thấy là mùi ngon giữa mùi thơm hấp dẫn giữa sả và đấy, thế là video của mình đến đây đã xong rồi đấy. Các bạn thấy rất đơn giản và thơm ngon đúng không? Màu rất là hấp dẫn. Ngoài những miếng đậu phụ rán vàng, không những vậy mà các bạn biết rằng là có những lá hành xanh và rất là thơm nữa đấy. Thì các bạn hãy làm món này để thưởng thức xem có ngon không nhé. Thì với mình thì mình cảm thấy món này rất là ngon, hấp dẫn. Thế thì mong các bạn hãy làm được những món ngon đổi bữa cho gia đình nhà mình nhé. Thế là video của mình đến đây đã xong rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn làm được nhiều những món ngon. Và các bạn làm vào video của mình mà thích thì cho mình một like. Đừng quên chia sẻ với bạn bè giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn thành công và các bạn hãy đăng ký kênh để chia sẻ với bạn bè. Rất mong được sự quan tâm và đóng góp ý kiến của các bạn. Và các bạn hãy đăng ký để ủng hộ kênh giúp mình nhé. Bye bye, xin chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở những video mới nhất. Và các bạn hãy được